Đài truyền hình của Ấn Độ đưa tin trong động thái phản ứng nhanh sau vụ tai nạn hàng không thảm khốc, chính phủ Ấn Độ đang cân nhắc quyết định dừng khai thác toàn bộ đội máy bay Boeing 787 của hãng hàng không quốc gia Air India. Quyết định này được đưa ra chỉ một ngày sau khi một chiếc máy bay Boeing 787 của hãng Air India gặp nạn khiến 269 người thiệt mạng, bao gồm cả người trên máy bay và dưới mặt đất. Đây là một trong những thảm kịch hàng không nghiêm trọng nhất trong lịch sử hàng không dân dụng Ấn Độ. Ấn Độ vào ngày hôm qua đã bắt đầu tiến hành trao trả cho các gia đình thi thể của nạn nhân trong vụ tai nạn. Đến nay, các bác sĩ pháp y đã thu được khoảng 275 mẫu ADN lưu giữ tại nhà xác bệnh viện dân sự. Những mẫu này tiếp tục được đối chiếu với mẫu ADN của những người thân đang đau buồn. Hiện 6 thi thể đã được trao cho gia đình nạn nhân để hỗ trợ các gia đình. Cảnh sát và nhân viên bệnh viện đang cung cấp hỗ trợ về mặt tinh thần và đảm bảo rằng mọi thủ tục đều được xử lý một cách trang nghiêm và thận trọng.